Chào bạn, có hội viên nêu ra câu hỏi rằng có thể áp dụng kết cấu lịch sử mà mình tóm lại như thế nào vào cuộc sống hàng ngày, ví dụ như việc quản lý công ty. Nếu bạn chưa biết, mình luôn chủ张rằng từ cổ đến kim kết cấu lịch sử của loài người có 4 giai đoạn: trật tự bộ lạc của người Nguyên Thủy, trật tự quốc gia của thời cổ đại, trật tự tôn giáo của thời Trung Cổ và trật tự cá nhân của thời hiện đại. Công ty có lẽ với đa số người coi như là một tổ chức thuần túy nhằm kiếm lợi nhuận và được thành lập dựa trên quan hệ hợp đồng tự nguyện. Nhưng đó là một cách hiểu chủ đạo chỉ xuất hiện trong trật tự cá nhân của thời hiện đại. Với các công ty của thời đại trước đây, giữa ông chủ và nhân viên không đơn thuần là quan hệ hợp đồng lao động mà thường có quan hệ cùng đồng như đồng hân, bộ lạc, tôn tộc, gia đình hay hiệp hội nghề nghiệp. Dù cũng nhằm kiếm lợi nhuận nhưng mục đích cuối cùng là duy trì cộng đồng. Vì vậy, các thành viên đều ràng buộc phải ưng nhã kiểu phong kiến. Ông chủ có trách nhiệm chăm lo sinh lao bệnh tử cho nhân viên. Nhân viên cũng có nghĩa vụ làm đến cùng, thậm chí làm đến chết vì công ty. Việc một công ty phá sản thường đồng nghĩa với việc một cộng đồng suy sụp. Hiện nay, nhân viên gia nhập công ty là thông qua hợp đồng cá nhân. Vì vậy, mình xin cho rằng dù sử dụng cách quản lý nào, tốt nhất là đặt phát triển cá nhân lên trên hết. Cụ thể là khiến nhân viên cảm thấy mình ký hợp đồng gia nhập công ty là làm đúng với bản thân, cống hiến cho công ty cũng đồng nghĩa với thực hiện bản thân. Nếu nhân viên gia nhập công ty không hoàn toàn thông qua hợp đồng cá nhân, thì có thể áp dụng yếu tố của trật tự thời đại cũ đối ứng vào việc quản lý công ty. Ví dụ trong doanh nghiệp nhà nước của chế độ bao cấp, nhân viên là do nhà nước phân phối, đó là đối ứng với tổ chức giáo hội của trật tự tôn giáo thời Trung Cổ. Thế nên có thể lợi dụng lòng sùng bái nhà nước của nhân viên giống như tu sĩ giáo hội sùng bái thượng đế để khuyến khích nhân viên vô tư cống hiến cho công ty. Ví dụ trong nhiều công ty gia tộc ở địa phương, nhân viên thường là người thân hoặc đồng hương. Nếu ông chủ là cha truyền con nối trong một gia tộc thì đó là đối ứng với quốc gia thời cổ đại. Thế nên có thể lợi dụng thân phận đẳng cấp để khuyến khích nhân viên có cảm giác vinh dự. Cấp trên sẵn sàng chịu trách nhiệm, cấp dưới thì trung thành với cấp trên, giống như quan hệ phong kiến giữa quý tộc và bình dân của thời cổ đại. Và đó cũng là cách quản lý của những công ty Nhật có chế độ tuyển dụng trọng tay vào hồi trước, ngay cả khi đó là bị quán tính thời phong kiến mà không phải bị nhân viên đều là người thân. Nếu thành viên công ty là người thân, ông chủ không phải cha truyền con nối trong một gia tộc mà là do một hội đồng quản trị bầu ra. Đó cũng là mô hình của nhiều công ty tổng hưng hội của người Hoa. Thì đó là đối ứng với trật tự bộ lạc thiên nhiên. Thế nên có thể lợi dụng tinh thần hỗ trợ và bình đẳng giữa các thành viên, giống như quan hệ của người Nguyên Thủy trong bộ lạc, để khuyến khích các thành viên vô tư cống hiến cho công ty. Dù sao thì hiện nay phần lớn doanh nghiệp nhà nước và công ty gia tộc hay hội đồng hưng cũng lợi dụng nhiều cơ chế phát triển cá nhân để khuyến khích nhân viên, ví dụ chia lợi nhuận hoặc từ cổ phần, kết nạp hợp danh vân vân. Đó cho thấy chủ nghĩa cá nhân là xu thế thời đại, và hiện nay truyền thông Việt Nam cũng đã bắt đầu nhấn mạnh đã công nghệ vào trung tâm, theo mình hiểu là đồng nghĩa với phát triển cá nhân phù hợp với xu thế chủ nghĩa cá nhân. Và từ lịch sử phương Tây cho thấy xu thế chủ nghĩa cá nhân có 4 mức độ khác nhau. Mình thấy trước tiên chúng ta nên xác định Việt Nam đang ở mức độ nào, rồi mới biết nên áp dụng cách phát triển cá nhân nào là phù hợp hơn. Tiếp theo mình xin từng bước phân tích.